Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Trời bắt đầu lạnh rồi thì mình ăn những cái món nóng nè, ấm rất là ngon. Hôm nay Diễm chia sẻ cách nấu món cháo sườn. Cháo sườn đặc biệt ở chỗ là cháo rất là sánh nè, dẻo mịn, thơm thiệt là thơm. Và cái vị ngọt thì từ nước hầm xương và nấu cùng với sườn sụn mềm, ăn chung với lại dầu cháo quậy, ngon lắm luôn. Cách nấu như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp nấu cháo sườn với Diễm nha. Công thức hôm nay thì mình cần 1 kg sườn sụn ha. Thường mình nấu phải có xương nữa, nhưng mà nấu ở nhà mình nấu luôn 1 kg sườn thì cái nước nó cũng đủ ngọt. Cái này thì Diễm mua ở mini nha. Một gói như vậy thì nó gần 1 kg luôn. Mình mua thì mình nấu hết rất là tiện. Và sườn đó mình rửa sạch, sau đó mình cắt ra thành từng miếng như vậy. Cái độ dày của nó khoảng cỡ một lóng tay là được. Và sườn này trong đây nó còn rất là nhiều thịt. Vì vậy bây giờ mình sẽ lấy một ít thịt từ sườn ra để mình làm thịt bằm, mình cho vào cháo ngon lắm. Đó, mình lựa cái miếng sườn nào mà thịt nó dư ra như vậy và nó nhiều thì mình cắt ra nha. Thịt lấy từ phần sườn thì nó có chút mỡ vì vậy khi mà mình băm và mình ăn chung với cháo nó không có bị khô. Diễm lấy ra đây là 200 g ha. Bây giờ mình để sang một bên, mình đi sơ chế cái phần sườn trước. Bắt một cái nồi lên bếp, Diễm cho vào 1 lít nước, 1/2 muỗng cà phê muối là 3 g. Rồi mình nấu cho nồi nước này nó sôi lên. Khi mà nước sôi thì mình cho sườn vào, mình trần sơ. Như vậy giúp cho sườn nó vừa sạch, mình nấu cái nước nó được thơm nè. Tại thường thịt heo ở bên đây thì nó cũng cái mùi nó cũng không có được thơm lắm. Đó, mình đảo cho sườn nó thấm nước ha. Và mình đợi cho cái nồi nước nó sôi trở lại là mình nhắc khỏi bếp liền. Mình chỉ trần sơ thôi. Mình thấy cái nước rất là dơ dù mình đã rửa sườn rồi. Diễm đổ ra một cái rổ ha. Và bây giờ mình xả nước, mình rửa lại cho sạch những cái phần dơ đó. Vì mình có lóc thịt từ sườn, vì vậy mình phải rửa sườn sơ trước. Còn nếu mà mình nấu nước lèo thì mình cũng không cần rửa luôn. Mình trần sườn như vậy là được. Diễm chuẩn bị thêm ở đây là 150 g củ hành tím. Nấu cháo này thì mình không xài củ hành tây mà mình xài củ hành tím thôi nha. Củ hành tím thì mình cắt đôi ha. Rồi bây giờ mình lấy cái nồi mình sẽ nấu cái nước lèo đó. Mình cho củ hành tím vào. Và mình bật cái lửa lớn nha. Để giống như mình nướng sơ cái củ hành. Nếu mà mình có lửa than mình để lên mình nướng nó lại càng thơm hơn nữa. Khi mình thấy cái mùi lên thiệt là thơm thì mình trở cái củ hành. Mình thấy nó vừa vàng như vậy. Đó. Thì mình nhắc cái nồi này khỏi bếp nha. Mình cũng đừng có nướng lâu quá nó dễ bị cháy. Nhắc khỏi bếp thì Diễm để ở đây cho cái nồi nó nguội tí xíu. Tại bây giờ nó rất là nóng. Kiểm tra mình thấy cái nồi nó đã nguội rồi thì mình cho vào đây 1,5 lít nước để mình hầm sườn. Bắt nồi lên bếp thì Diễm để cái lửa lớn nha, mình nấu cho nó mau sôi. Và mình chỉ để nước nó sôi sủi tăm thôi, nhiệt độ nó khoảng từ 70 cho tới 80 độ C thì mình cho sườn mình đã rửa vào. Cho hết sườn vào rồi thì mình nêm nếm ha, Diễm cho vào đây 1,5 muỗng cà phê muối. Rồi nếu mà có bọt thì mình sẽ hớt bọt cho sạch nha. Mình trộn đều lên, như vậy bọt nó mới nổi lên trên. Hớt sạch bọt rồi thì mình lấy nắp và mình đậy lại, rồi mình hầm sườn này. Tùy mình thích cái sườn nó dai hay là nó mềm, mình sẽ hầm ở cái lửa nhỏ trong khoảng thời gian là 45 cho tới 60 phút. Trong thời gian này thì Diễm đi lấy cái phần thịt hồi nãy mình lóc ra đó để mình bằm. Để bằm cho dễ thì mình nên cắt thịt cho nó nhỏ ra nha. Rồi mình bằm nhuyễn thôi. Thì mình thích mình ăn cái miếng thịt, còn cảm nhận miếng thịt nhiều thì mình bằm ít. Còn nếu mà mình thích ăn nhuyễn hơn thì mình bằm cho nó nhuyễn. Diễm bằm mà khi mà Diễm lấy dao Diễm lấy cái miếng thịt lên, thấy nó rời ra như vậy là đạt nè. Rồi bây giờ mình ướp thịt nha. Mình cho vào 1/5 muỗng cà phê muối,
1/2 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê bột nêm gà, 1/4 muỗng cà phê tiêu. Rồi mình trộn cho gia vị nó thấm đều vào trong thịt. Nếu mà mình chưa có muốn ăn liền thì mình cất thịt này vào trong tủ lạnh. Nồi sườn trên bếp Diễm nấu được 60 phút rồi, tại vì Diễm thích ăn thịt nó mềm á. Thì mình thấy cái nước trong và rất là thơm luôn, lại ngọt nữa. Mình nhắc khỏi bếp nha, và bây giờ mình đi nấu cháo. Ở đây Diễm có 150g gạo dẻo thơm và 50g nếp để giúp cho cháo nó có cái độ sánh và nó dẻo hơn. Thì gạo dẻo thơm Diễm dùng của Thái Lan nha. Cái gạo này nó vừa dẻo mà khi mà mình nấu nó thơm lắm. Vì vậy cháo nó thơm giống như là có lá dứa luôn. Nếu mà mình không có cân thì mình đông 1 lon gạo và 1/3 lon nếp là được ha. Mình mang gạo và nếp mình vo cho sạch khoảng từ 2 cho tới 3 lần nước. Với cách nấu của Diễm thì mình nấu cháo rất là nhanh luôn. Mình không có cực cái phần mà mình phải xay gạo hoặc là mình phải đánh lúc mà cái cháo nó gần đạt đó. Mình để ở đây cho gạo nó ráo tí xíu nha. Diễm dùng cái nồi cơm điện nè. Gạo mình đã để ráo thì mình cho vào. Và để nấu cái cơm nếp này thì Diễm lấy cái nước hầm xương hồi nãy mình đã hầm đó. Diễm múc ra 250ml. Và khi mà múc cái nước hầm này mình lưu ý là không có nên múc mỡ nhiều nha. Chỉ lấy cái nước thôi. Mình cho hết vào trong nồi cơm luôn. Rồi mình mang mình đi nấu cơm bình thường thôi. Mình dùng chức năng nấu cơm bình thường ha. Là cái này. Trong thời gian này mình sẽ đi sơ chế phần thịt bằm. Diễm có một cái củ hành tím là 20g ha. Bây giờ mình cắt ra thành từng cái lát mỏng. Cái độ dày nó khoảng chừng 1 hoặc ít hơn 1mm thôi. Tại vì mình sẽ phi lên cho nó vàng, nó thơm. Và không có cần dày lắm. Diễm cho vào 2 muỗng canh dầu ăn ha. Rồi mình lấy phần hành tím mình đã cắt mỏng đó, mình cho vào. Mình bật cái lửa lớn nha. Mình đợi cho dầu bắt đầu nó sôi lên thì mình sẽ hạ xuống lửa trung bình. Và mình chiên ở cái lửa trung bình này cho tới khi mà mình thấy hành nó chuyển sang cái màu vàng cánh gián. Đừng có nâu nha, tại nâu là lúc mà mình nhắc khỏi bếp thì nó sẽ màu đen luôn. Đó, như vậy là được nè. Thì mình nhắc khỏi bếp và mình tiếp tục mình đảo nha. Lúc này mình đảo thì mình sẽ thấy hành nó chuyển sang cái màu vàng mà hơi nâu tí xíu. Như vậy là rất là thơm. Diễm lấy 100ml nước hầm xương đó, Diễm cho vào. Rồi mình lấy cái phần thịt bằm hồi nãy mình ướp đó, mình cho vào luôn. Mình dùng đũa đó, mình tơi cái thịt này ra nha, cho nó đều và nó thấm cái phần nước hầm xương. Như vậy thì mình nấu nó không có bị đóng cục lại. Bắt lên bếp thì Diễm để cái lửa lớn nè. Và mình cứ đảo đều ha. Khi mà nước sôi thì bắt đầu mình hạ xuống lửa trung bình. Và mình nấu ở cái lửa trung bình này khoảng từ 2 cho tới 3 phút. Mình nấu như vậy để cái phần hành phi nó tan ra và nó rất là thơm. Cái màu thịt nó cũng vàng đẹp. Đó, như vậy là đạt nha. Cơm sau khi nấu chín rồi thì lúc mà mình xới lên do mình dùng cái nước hầm xương, vì vậy ở bên dưới có thể nó hơi vàng tí xíu như vậy. Nhưng mà không sao hết, Diễm thấy nó lại thơm nữa. Cơm mình nấu mình lưu ý là nó phải chín dẻo ha. Thì lúc mà mình nấu cháo nó mới nhanh. Diễm múc cơm ra một cái nồi nè. Rồi mình lấy 500ml nước hầm xương đó, mình cho vào. Rồi bây giờ mình mang cái cơm này mình xay cho thật là nhuyễn. Diễm dùng cái máy xay cầm tay. Mình có máy xay sinh tố thì mình cho vào máy xay sinh tố ha. Xay rất là dễ nhuyễn. Hơn là mình ngâm gạo rồi mình xay nhiều khi cái máy mà không đủ cái công suất thì gạo nó không có nhuyễn mịn được. Đó, xay thì mình thấy nó sánh, nó dẻo. Nếu mà lúc xay mình thấy nó đặc quá thì mình có thể thêm cái nước hầm xương vào. Dưới lượng cơm này thì mình cho tổng cộng là 1 lít nước hầm xương. Thì bây giờ Diễm cho thêm 500ml nữa. Rồi mình bắt lên bếp ha. Mình bật cái lửa lớn. Và bây giờ mình nấu cho cái nồi cháo này nó sôi lên. Khuấy thiệt là đều ha. Khi bắt đầu nó sôi thì mình hạ xuống cái lửa nhỏ nha.
Đó, mình thấy cái độ sánh là như vậy. Nếu mà mình muốn lỏng hơn thì mình cho thêm nước hầm xương, còn mà nếu đặc á, thì mình cứ nấu trên bếp lâu tí xíu thì nó sẽ đặc hơn. Như vậy thì Diễm thấy rất là ngon. Diễm nêm vào đây 1 gram muối, 2 gram đường và 8 gram bột nêm gà. Mình nêm như vậy trước nha. Nếu mà mình thấy lạc á, mình mới nêm thêm, tại vì á, rất là dễ bị mặn. Đó, mình khuấy đều rồi mình nếm lại nha. Diễm thấy như vậy thì rất là vừa cái khẩu vị nhà Diễm. Diễm thấy mình nêm vừa đủ thôi, tại nếu mà mình ăn mình thấy lạc á, mình có thể cho thêm nước mắm cũng ngon nữa. Vậy là mình đã nấu xong cháo rồi. Về sườn sụn á, thì Diễm để ở trong nồi như vậy. Có tí xíu nước á, thì miếng sườn nó không có bị khô. Còn nếu mình thích á, mình có thể cho sườn vào trong cái nồi cháo luôn. Cái này là tùy mình chọn nha. Và để nêm nếm cho thơm thêm á, thì Diễm có thêm hành lá nè, khoảng 10 gram. Hành lá thì mình dùng cái phần hành xanh thôi và mình cắt nhuyễn ha. Và mình có thêm ngò nữa, ngò thì mình cần khoảng 5 gram và mình cũng cắt nhuyễn. Diễm thấy có nơi bán á, thì chỉ cho ngò thôi, nhưng mà Diễm thấy mình cho hành nữa cũng thơm. Và mình có thêm hành phi nữa nè, có hành phi thì giúp cho cháo rất là thơm luôn. Cái này thì mình có thể tự phi vàng hoặc là mình mua sẵn cũng được. Và một nguyên liệu không thể thiếu trong món cháo sườn đó chính là dầu cháo quẩy. Thì cái công thức dầu cháo quẩy Diễm đã có chia sẻ rồi. Diễm để cái link ở phần miêu tả video nha. Diễm thường làm xong cái Diễm cất vào trong tủ đông đá đó. Khi ăn mình lấy ra chừng 10 phút là nó mềm mà. Muốn giòn thì mình cho lại trong cái nồi chiên không dầu chừng 2 phút là rất là ngon. Cháo này thường mình không có múc nhiều ha. Mình chỉ múc một ít thôi. Tại vì cái độ sánh và đặc đó, ăn nhiều nó cũng mau ngán. Múc cháo ra tô, sau đó mình lấy phần thịt băm đó, mình cho lên trên. Phần thịt này Diễm thấy rất là ngon. Rồi mình cho hành nè. Tiếp theo mình cho ngò. Tại vì mình chụp hình cho đẹp cho nên mình không có cho hành ngò nhiều, nhưng mà Diễm thấy cho hành ngò nhiều mới ngon ha. Rồi mình cho thêm hành phi nè và rắc thêm tiêu. Khi ăn thì mình dọn thêm dầu cháo quẩy. Diễm thấy mình có thể cắt nhỏ ra như vậy, hoặc là mình để nguyên một cây mình chấm vào cháo cũng được luôn. Rồi thêm cái chén sườn kế bên nè. Sườn này thì mình sẽ chấm với lại nước mắm, và nếu mà mình ăn cay thì mình cho thêm ớt vào rất là ngon nha. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em nấu được cháo thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.